Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 13 tháng 12 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 3. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 2, 6. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7133, 4073, 3903. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9545. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 14316, 20891, 96856, 73563, 33350, 22430, 29767. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 48497, 87005. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 42406. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 09716. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 505614. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 505614.